lạy mẹ người nghèo, làm mẹ tất cả anh em chúng con. Cúi xin mẹ thương đến gia đình bé nhỏ của mẹ. Chúng con là con cái mẹ, chúng con hết lòng cậy trông. Xin mẹ luôn nâng đỡ chúng con để con sống trong tình Giê-xu. Lạy mẹ người nghèo, xin cho tất cả anh em chúng con luôn một lòng hiệp nhất trong tình yêu phục vụ, biết luôn mở rộng tâm lòng đón nhận những người nghèo khó. Xin mẹ thương nâng đỡ chúng con khi chúng con vui đời dâng hiến vì Chúa Giê-xu và đạo phúc âm của Ngài. Xin mẹ gìn giữ chúng con để con sống một đời hy sinh vì Chúa Giê-xu. Hãy sống đơn sơ khó nghèo, chân thành đối với hết mọi người, nhất là với những người nghèo khó.